Con này thì không ra được. 2,5 vào màng. Sâu kim. 2,5 luôn. Báo cá, báo cá, báo cá. Thế em mà không báo thì anh Chiến anh ra anh báo. Mấy con cá công nghiệp này phải biết câu cơ anh à. Mấy cái con cá công nghiệp biết câu cơ. Lên đây. Vào đi anh ạ.